Hôm nay chúng ta cùng nhau khám phá về một tâm nguyện đặc biệt, tâm Bồ Đề, một con đường đưa chúng ta đến sự an lạc và giác ngộ qua lời dạy của Sư Minh Tuệ. Đó là tâm thức của những ai có khát vọng giúp đỡ chúng sinh, muốn đem lại ánh sáng từ bi và lòng thương yêu đến thế gian này. Hãy lắng lòng và cùng nhau tìm hiểu sâu hơn về điều này. Tâm Bồ Đề, theo nghĩa đen, là tâm hướng đến giác ngộ. Đây không chỉ là khát khao cho riêng bản thân, mà còn là mong muốn giúp đỡ tất cả chúng sinh đạt được hạnh phúc chân thật. Đối với người Phật tử, tâm Bồ Đề chính là cội nguồn của sự tu hành, là ý nguyện sống vì người khác, là lòng yêu thương và chia sẻ vô điều kiện. Khi chúng ta mang trong mình tâm Bồ Đề, là khi chúng ta bắt đầu thấy rõ trách nhiệm và sứ mệnh của mình trong cuộc đời này. Tâm Bồ Đề không chỉ là một lý tưởng đẹp, mà nó còn là cốt lõi của sự tu hành. Không có tâm Bồ Đề, chúng ta dễ lạc vào lối sống ích kỷ và vật chất. Khi mang tâm Bồ Đề trong mình, chúng ta sẽ không còn cảm thấy cô đơn hay trống rỗng, bởi vì chúng ta biết rằng cuộc đời của mình có ý nghĩa lớn lao, đó là mang lại niềm vui và hạnh phúc cho người khác. Để phát triển tâm Bồ Đề, chúng ta cần có lòng kiên nhẫn và sự kiên trì. Mỗi ngày, hãy bắt đầu bằng những hành động nhỏ, một lời chúc bình an, một cử chỉ giúp đỡ người khác. Chúng ta không cần phải làm điều gì vĩ đại ngay từ đầu, chỉ cần một trái tim chân thành, một ý niệm tốt lành cũng đủ để tạo nên sự thay đổi. Tâm Bồ Đề không đòi hỏi chúng ta phải hoàn hảo, chỉ cần mỗi ngày tốt hơn ngày hôm qua. Khi tâm Bồ Đề được nuôi dưỡng, không chỉ chúng ta tìm thấy bình an mà cả những người xung quanh cũng sẽ cảm nhận được ánh sáng từ lòng từ bi của chúng ta. Thế giới này vốn dĩ đầy rẫy đau khổ và mâu thuẫn, nhưng nếu mỗi người đều có một chút tâm Bồ Đề, thì những khó khăn đó sẽ vơi đi. Bởi vì lòng từ bi là một loại sức mạnh, nó có thể làm tan biến sự giận dữ, oán hận và biến chúng thành sự bao dung và hiểu biết. Hãy để tâm Bồ Đề là kim chỉ nam của cuộc đời chúng ta. Đừng nghĩ rằng điều này quá lớn lao hoặc khó thực hiện. Chỉ cần một ý niệm từ bi, một ý nguyện giúp đỡ người khác là chúng ta đã đang trên con đường giác ngộ. Mỗi hành động, mỗi lời nói của chúng ta đều có thể là một hạt giống Bồ Đề được gieo trồng. Chúng ta hãy cùng nhau thực hành, để lòng mình nhẹ nhàng và thế giới này thêm phần tươi đẹp. Chúng ta hãy thử tưởng tượng một người bước vào hành trình tu tập mà không có tâm Bồ Đề. Người ấy có thể nỗ lực hết mình, nhưng những nỗ lực ấy dễ bị phai nhạt theo thời gian, dễ bị thử thách và những khó khăn đánh bại. Nhưng khi chúng ta có tâm Bồ Đề, chính tâm Bồ Đề sẽ tiếp thêm sức mạnh và kiên trì cho ta, dù có trải qua bao nhiêu gian nan và thử thách. Tâm Bồ Đề giúp chúng ta nhận ra rằng mọi đau khổ của bản thân chỉ là hạt bụi so với nỗi đau của vô số chúng sinh. Khi chúng ta mở lòng với tâm Bồ Đề, lòng từ bi tự nhiên sẽ khởi sinh. Lòng từ bi là biểu hiện của tâm Bồ Đề, là tình yêu thương không điều kiện mà chúng ta dành cho tất cả chúng sinh. Nó là sự chấp nhận, là sự bao dung và là mong muốn giúp người khác thoát khổ. Chúng ta dần dần nhận ra rằng mọi người đều có những nỗi đau của riêng mình và ai ai cũng xứng đáng được yêu thương, được an vui. Nếu mỗi chúng ta có thể giữ gìn và nuôi dưỡng tâm Bồ Đề, cuộc sống sẽ trở nên vô cùng phong phú và đầy ý nghĩa. Khi tâm Bồ Đề luôn hiện diện, mọi hành động của ta sẽ không còn là vì lợi ích cá nhân mà là vì lợi ích của cộng đồng. Chúng ta sẽ biết chia sẻ, biết giúp đỡ và biết đặt mình vào hoàn cảnh của người khác. Cuộc sống sẽ nhẹ nhàng hơn, hạnh phúc hơn khi ta sống vì niềm vui của tất cả chúng sinh, chứ không chỉ vì mình. Để đi xa trên con đường tu tập, mỗi chúng ta cần tự hỏi mình, tâm Bồ Đề của ta có sáng rực và chân thành không? Chúng ta có thể bắt đầu từ những việc nhỏ nhất, như giúp đỡ người thân, bạn bè, hoặc ngay cả những người xa lạ. Mỗi hành động nhỏ từ tâm Bồ Đề, như ánh lửa nhỏ giữa đêm đông, sẽ thắp sáng và sưởi ấm cho đời. Hãy luôn giữ tâm Bồ Đề trong tim, để nó là ngọn hải đăng chỉ đường, là gốc rễ của mọi điều thiện lành. Chỉ khi nào tâm Bồ Đề sâu dày, hành trình tu tập của ta mới thật sự ý nghĩa và có giá trị. Lòng từ bi là cội nguồn của mọi thiện tâm, là lòng thương yêu, nhưng không đòi hỏi,
không ràng buộc. Khi ta nhìn một người khác với lòng từ bi, ta không thấy họ là một người xa lạ, mà như chính mình, cảm nhận được niềm đau và niềm vui của họ. Sư Minh Tuệ dạy rằng lòng từ bi là ánh sáng, là nước mát giữa cõi đời đầy khổ đau. Lòng từ bi giúp ta bước qua những xung đột, thấu hiểu người khác và học cách tha thứ. Mỗi ngày, giữa bộn bề cuộc sống, lòng từ bi là ngọn hải đăng soi sáng, hướng dẫn ta làm điều đúng đắn, biết lắng nghe, biết thấu cảm. Khi lòng từ bi thấm vào từng lời nói, hành động và suy nghĩ, ta không chỉ sống cho riêng mình mà còn lan tỏa niềm an lành đến mọi người xung quanh. Sống với lòng từ bi, ta dần chuyển hóa những sân giận, ích kỷ thành lòng biết ơn và hoan hỷ. Sư Minh Tuệ từng dạy rằng mỗi khi ta cảm thấy thương yêu chân thành, đó là khi ta đạt được sự tự do thật sự trong tâm hồn. Lòng từ bi không phải là gánh nặng, mà là niềm an vui khi ta biết rằng mình đã giúp đỡ được ai đó, dù chỉ bằng một nụ cười, một lời an ủi. Lòng từ bi không đợi khi ta đạt được điều gì lớn lao. Đó có thể là một ánh nhìn trìu mến, một lời hỏi han hay một sự giúp đỡ nhỏ bé mà ta dành cho nhau trong cuộc sống. Khi có lòng từ bi, ta sẽ học được cách sống trọn vẹn với hiện tại, không vội vã, không mệt mỏi. Như Sư Minh Tuệ thường nhắc nhở, khi ta cho đi lòng từ bi, ta nhận lại an lành. Kính thưa quý vị, lòng từ bi là chất keo kết nối chúng ta lại với nhau, là nền tảng cho một đời sống hạnh phúc và ý nghĩa. Hãy mở lòng, hãy sống thật chậm rãi, để từ bi dẫn dắt ta trên hành trình này. Hãy để mỗi bước chân, mỗi hơi thở đều là một bước đến gần hơn với tình yêu thương vô điều kiện. Và hãy nhớ, khi sống với lòng từ bi, ta không chỉ cho đi, mà chính là nhận lại bình an cho mình. Trong đời sống, khó khăn là điều không thể tránh khỏi. Có những lúc, chúng ta cảm thấy mất phương hướng, cảm thấy mình đơn độc giữa biển đời mênh mông. Nhưng khi lòng từ bi hiện diện, ta sẽ không bị cuốn trôi bởi sóng gió. Từ bi giúp ta bình tâm nhìn sâu vào chính mình, nhận ra giá trị của thử thách và tự dạy mình kiên nhẫn. Khi con thương yêu một cách chân thành, không màng đến mình hay người, mọi khổ đau cũng nhẹ nhàng hơn. Bởi lòng từ bi không chỉ làm dịu nỗi đau cho người khác, mà chính là làm dịu lòng mình. Từ bi không phải là điểm đến mà là một hành trình. Khi chúng ta thực hành lòng từ bi, chúng ta không chỉ xây dựng lòng kiên nhẫn mà còn nuôi dưỡng sự hiểu biết và trí tuệ. Để lòng từ bi nảy nở, ta cần nhìn sâu vào nỗi đau của mình và người, hiểu rõ căn nguyên của khổ đau ấy. Từ đó, tâm hồn ta dần trưởng thành, dần mạnh mẽ hơn trước mọi thử thách. Chỉ khi con biết thương yêu mà không điều kiện, con mới thực sự thấy được vẻ đẹp chân thật của cuộc đời. Chính lòng từ bi là con đường giúp ta khai mở trí tuệ và tìm thấy an lạc thực sự. Lòng từ bi không phải chỉ là lý thuyết, mà là điều ta cần thực hành trong từng hành động nhỏ bé mỗi ngày. Có thể là nụ cười với người xa lạ, sự kiên nhẫn khi người khác nóng giận, hay sự dịu dàng với bản thân khi gặp khó khăn. Từ những hành động ấy, ta sẽ thấy lòng từ bi dần dần thấm vào tâm hồn, mang lại sự an lành, làm tâm nhẹ nhàng hơn. Con đường từ bi là con đường của những điều nhỏ bé nhưng kỳ diệu. Mỗi lần con chọn lòng từ bi thay vì oán giận, lòng con sẽ an ổn hơn, thanh thản hơn, và thử thách trong đời cũng bớt nặng nề hơn. Cuộc sống không bao giờ ngừng thử thách chúng ta. Nhưng cũng chính trong những khó khăn ấy, lòng từ bi trở thành sức mạnh vô biên giúp ta vượt qua mọi khổ đau và phát triển tâm hồn. Hãy để lòng từ bi là ngọn đèn sáng dẫn dắt con trên con đường đầy thử thách, giúp con mạnh mẽ hơn mà vẫn giữ được lòng nhân từ, an lành. Hãy nhớ, lòng từ bi chính là tài sản quý giá nhất. Khi con có lòng từ bi, không có khổ đau nào có thể làm tổn thương con mãi mãi. Bởi khi con biết thương yêu, tất cả đau khổ chỉ là cơn gió thoáng qua. Lòng từ bi như dòng nước mát, gột rửa những hờn ghen, tham lam và ích kỷ. Khi tâm hồn được tưới mát bởi lòng từ bi, căng thẳng cũng tự nhiên tan biến, nhường chỗ cho bình an.
Nghiên cứu cho thấy rằng lòng từ bi giúp chúng ta giảm bớt căng thẳng và áp lực, điều hòa tâm trí và tăng cường sức khỏe tinh thần. Đó là vì khi chúng ta biết cho đi và bao dung, ta không còn nắm giữ những phiền não hay oán giận, mà thay vào đó là sự nhẹ nhàng, bình yên từ nội tâm. Một cộng đồng nơi ai cũng hướng về tâm Bồ Đề là một cộng đồng của sự hòa hợp, nơi ai cũng thấy mình được yêu thương và trân trọng. Khi mỗi người trong chúng ta đều phát nguyện giúp đỡ người khác, không vì mục đích cá nhân mà xuất phát từ tâm Bồ Đề, thì cả xã hội sẽ trở nên gắn kết, đầy ắp tình thương và lòng vị tha. Đây chính là sức mạnh mà lòng từ bi mang lại, không phải sức mạnh của quyền lực, mà là sức mạnh của tình thương, sự đồng cảm và chia sẻ. Quý vị thân mến, cuộc đời ngắn ngủi và vô thường, nhưng trong mỗi phút giây chúng ta đều có cơ hội để làm cho cuộc sống thêm ý nghĩa, thông qua tâm Bồ Đề và lòng từ bi. Nếu mỗi người đều biết sống với lòng thương yêu, biết sẻ chia, thì trái đất này sẽ trở thành một nơi chốn an lành. Hãy cùng nhau giữ gìn ngọn lửa từ bi trong tâm, để từng bước đi trên con đường đời đều là những bước chân đầy an vui và hạnh phúc.